Này, chào anh em, hôm nay mình sẽ thử cận chiến với cái con xẻng thấy không? Test con xẻng này, lâu rồi đâu test con xẻng đúng không? Này mình đang quay video rồi ấy. Lên bật nó lên cái đó. Rồi. Bây giờ mình test con xẻng ngon, ngon lành. Ui ui. Định test súng rồi mà. Ai ai. Có hàng rồi. Hàng về, hàng về. Ai. Ôi ôi. Lỡ ta giết nó luôn rồi. Vãi cờ. Chỉ định là cầm cầm cái nẻ nó nhấp nhấp luôn mà ai ngờ thấy nó lại gần quá kia nó giết nó luôn. Chỉ là cái sự lỡ tay giùm thôi. Không ai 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 đấy. Đây là cái sự cận chiến thông minh của mình. Mày chơi tại anh đây đúng không? Hôm qua mày cưng. Ai không còn chơi nữa. Đấy. Ui lại tở tay nữa rồi. What the hell. Có tới 200 mấy viên lần nên bắn tới đời chết không hết đâu. Đấy. Đây cơ hội trên cận chiến này mà. Cơ hội éo gì nữa. Mình đây lúc đầu đến đây. Giết nó luôn anh em. Chứ kia thì làm sao mà dám cận chiến hai thằng đâu. Dám chống anh hả? Mấy đừng có biết là súng anh đó là thiên hạ cho địch kia không hả? Ai ai ai. Ai. Thanh niên định giết mình kìa. Ôi nguy hiểm vãi đấy chứ. Mày biết sao giờ? Đợi mày lên thì tao đã chạy mất rồi. Tốc độ em còn khá chậm em mà. Mày chết rồi sao? What? Rồi trời, mày muốn cận chiến lắm rồi đó. Anh rất là thèm cận chiến cái này. Ai, what the hell? Rồi anh muốn cận chiến em mà. Giờ mới nghe tiếng dơm cào ớn quá mình không dám xuống đâu. Cái chuyện với cô vợ cho bồ chứ. Win luôn. Shit. Cứ thế mà win thì sao? Bông 3 và bông 6 rồi 3 phút rồi. Lần này mình sẽ cận chiến đàng hoàng, mình không giết cái đâu. Nãy giờ mình sát sinh quá dữ rồi, mình sẽ không sát sinh nữa. Mình xin thề rồi, không sát sinh nữa đâu. Lần này mình sẽ từ bi lên một chút. Đây, đứng đây nó cũng an toàn, đứng đây với hành dâm lắm. Tất nhiên anh chịu cái nước nè. Đấy, ôi, lạc trâu chết, lạc trâu ơi. Theo tiếp em ấy chứ. Đây là cái pha cận chiến dành cho mình thôi. Vô. Chết, ui. Ui, đông quái. Ôi shit. Đây. Đứng đây nó có cái sự an toàn không thể ngờ được. Ngu người. Rồi tao là phiền với bản thân của mình đấy. Ai, anh rất là phiền vậy, anh đã lỡ tay sát sinh quá nhiều đấy mà. Này anh hết muốn sát sinh rồi. Những ngày bị anh giết rồi xin lỗi nha. Chịu cái sự lỡ tay mà thôi. Ai da. Giờ muốn giết mình thì phải án đợi đi. Ồ.
Con kệ là chết. Ôi shit. Ôi gì đây, gì đây. Mình chỉ cận chiến thôi mà, nên mình cầm mấy con MG lên bắn là chuyện quá là đương nhiên thôi. Mình win chắc rồi. 1 phút mấy phải không? 1 phút mấy thì cơ hội mình win rất là cao. Đây qua đây, đứng đây mà chơi này. Thanh niên mà. Đây. Đu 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 đu. 1 cận chiến. Ôi còn có 2 ca máu thôi. Giờ đi có thánh mới dám vô chơi thôi. Đừng giỡn mặt với anh. Ui shit. Ui chết. Chỉ còn 2 ca máu mà mình đã dám. Chạy. Chuồn một cái con đường tốt nhất cho thanh niên. Nó không còn ít máu nữa. Chạy đường này là tốt nhất. Ê. Ui, anh chạy quá là hay đó mà. Ui giời. Ê. Cái chuyện ngu người vậy này. What? Anh đâu có lỡ tay đâu. Vòng 3 tới 9 8 phút. Mình làm hết cái này mình nghỉ nha. Ôi, đừng nói mới vô một cái hero nha. Anh chỉ muốn cận chiến thôi mà. Ui, tầm giờ vậy. Ôi, thoát ơi. Sao mấy anh này chỉ lầy vãi này. Cầm ra đi. Mình đang cầm xẻng cơ mà. Đấy. Cầm xẻng để bắt cua nó mới có cái sự thơm chim đâu đây chứ. Cầm mấy cái này làm sao mà bắt cua đó. Ôi ơi. Lại thành hero. Làm cái clip cận chiến mà chỉ có 1 cận chiến duy nhất thôi sao. Này cũng như là làm một cái clip hờn rồi. What? Em không muốn đâu. Đây, đứng ở đây là thấy có sự nghiệp đi. Có gì mình nhảy qua đó. Được đấy. Đây nhảy qua đó là được chắc rồi. Sức của mình là nhảy qua là cái chắc vậy. Đứng đây chỉ là mục đích là cho thôi, không làm gì đâu. Ồ, fan. Nhìn nhảy không qua ta. Chẳng là kỹ năng mình còn quá thấp kém nữa. Phải thử kỹ năng lại một lần nữa mới được. Ôi, rồi vậy là kỹ năng thấp kém rồi. Anh là thằng gà nhất của game này sao? Hôm nay mình rất là vui nên mới làm nhiều clip vậy nè anh em. Đúng, vui lắm. Tại vì được nhiều anh em ủng hộ. Chỉ mới có dọn vụn vẹn vài ngày thôi mà anh em đã đăng ký được. Được đến 12 người rồi. Vui lắm chứ. Cố lên anh em ơi. Chắc như là cố lên. Mình không cần phải cố đâu. Sức mình là có thể ăn chắc luôn. Ai đứng đây hả? Phải kiếm được 2 cận chiến mới chịu. Đây. Vãi. Nào thế này. Bye anh em nha. Ồ đứng top 1 luôn kìa. Ồ. Thôi chào anh em.